Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. In the Heat of Passion là một bộ phim kinh dị khiêu dâm của Mỹ năm 1992 do Roman Flanders viết kịch bản và đạo diễn, với sự tham gia của Sally Kirkland, Nick Corey và Michael Green. Nó còn có sự xuất hiện ban đầu của diễn viên hài Lisa Kudrow và Michael McDonald. Trong phần tiếp theo lần này của bộ phim có tên In the Heat of Passion 2 Unfaithful do Catherine Sheeran đạo diễn và được phát hành vào năm 1994, kể về một âm mưu bẩn thỉu và nham hiểm cùng mối quan hệ loạn luân giữa chồng và con gái riêng của một nữ triệu phú tàn tật. Phim có sự tham gia của Barry Butwig, Leslie Ann Dow, Teresa Hill, Michael Gross và Robin Ricker. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu nội dung cốt truyện của bộ phim. Trong phần 2 của In the Heat of Passion, Leslie Ann Dow vào vai Jean Bradshaw là người vợ ngồi xe lăn của Phil Donovan do Barry Butwig thủ vai, một gã khốn nạn luôn để mắt tới khối tài sản hàng triệu đô của cô. Sau khi thiết lập bằng chứng ngoại phạm tại một cuộc giao lưu xã hội, anh ta mặc bộ đồ đen và bịt mặt như một kẻ đột nhập, trở về nhà với người vợ bị đánh thuốc mê của mình, dọa cô ấy phải chạy quanh phòng cùng với chiếc xe lăn một cách khổ sở. Mặc dù những người giàu có như Jean Bradshaw luôn có súng bên cạnh để phòng thân, nhưng cô không thể ngờ được rằng đạn đã được Phil tháo ra từ lúc nào, để rồi bị hắn giết chết bằng cách để cô ngã xuống cầu thang và tạo hiện trường như một vụ tai nạn. Khi người điều hành tài sản trung thành Howard chú ý đến các chi tiết của đám tang, Donovan phải tìm kiếm niềm an ủi từ cô con gái riêng tuổi tên Casey, người mà anh đã bắt đầu một mối tình say đắm. Họ đang ngồi trên số tài sản thừa kế khổng lồ mà Jean để lại, nhưng họ không thể chi tiêu một cách lộ liễu vì sợ khơi dậy sự nghi ngờ. Nhưng Casey là một cô gái hư hỏng và tham hư vinh. Vì vậy chẳng bao lâu sau, cô ấy đã đi vòng quanh các câu lạc bộ run, kết bạn mới và mua rất nhiều cocaine. Thậm chí, cô đưa cả bạn gái Catherine về nhà để dự tiệc xách với bố, khiến anh ấy thực sự ngất ngây. Trong khi đó, những sự việc kỳ lạ bắt đầu chồng chất. Một ấm trà đang sôi, thang máy đột nhiên hoạt động trở lại. Donovan bắt đầu nhận được điện thoại từ người vợ đã chết của mình, hoặc nghe thấy giọng nói của cô ấy vang vọng khắp nhà. Ngày càng điên cuồng, anh ta bước vào một trong những bữa tiệc tạm bợ của Casey và nổ súng để đuổi những người vui chơi đi. Anh ta nhanh chóng bị bắt và Howard phải đến bảo lãnh cho anh ta. Casey cũng bị cản trở bởi những sự kiện huyền bí và không thể chống chọi nổi cơn cuồng loạn. Cô bắn Donovan bằng chính khẩu súng của mình. Sau khi cô ấy bị cảnh sát dẫn đi, Jean trông khỏe mạnh và sảng khoái, được tiết lộ là kiến trúc sư của kế hoạch tổng thể này. Kế hoạch mà cô ấy đã cùng người tình thực sự của mình, Howard, vạch ra. Tuy có dàn diễn viên khá ổn, với sự góp mặt của hai tên tuổi lớn là Barry Butwig và Leslie Ann Dow, cùng với sự trẻ trung quyến rũ và gợi cảm của Teresa Hill, nhưng bộ phim vẫn không được đánh giá cao và phổ biến rộng rãi. Những đánh giá về phim rất hạn chế hoặc không tồn tại trên các trang web đánh giá phim phổ biến. Barry Butwig là một diễn viên tài năng, nổi tiếng với khả năng biểu diễn đa dạng, đã thể hiện nhân vật Phil Donovan một cách rất thành công, lột tả được bản chất của một gã chồng khốn nạn, kẻ giết vợ để độc chiếm tài sản và quan hệ với con gái riêng của cô ấy. Trong khi Leslie Ann Dow, với khả năng diễn xuất tự nhiên và ổn định, đã thể hiện được bản lĩnh và khí chất của một nữ tỷ phú, mặc dù bị tàn tật nhưng vẫn rất xinh đẹp và thông minh. Sự kết hợp giữa Butwig và Dow thật sự khiến cuộc đối thoại trở nên gay gắt, trong khi Teresa Hill trẻ tuổi, đủ sôi nổi để thu hút sự chú ý. Cô ấy thực sự rất xinh đẹp, quyến rũ và gợi cảm. Nhân vật mà cô ấy thể hiện là một cô gái trẻ lẳng lơ và ham hư vinh, người đã ngoại tình với cha dượng của mình. Mặc dù không nổi tiếng như một số đồng nghiệp khác, nhưng Teresa Hill vẫn là một phần không thể thiếu của các dự án mà cô tham gia. Sự linh hoạt và khả năng thích ứng của cô trong mọi vai diễn là điểm mạnh của cô, và cô luôn làm cho mỗi vai diễn của mình trở nên độc đáo và đáng nhớ. Về phía Michael Gross và Mark McCoy, chỉ đơn giản là đóng vai chính trong vai những người khác tham gia vào quá trình phân hủy một âm mưu. Mặc dù không nhận được sự chú ý lớn từ công chúng, nhưng In the Heat of Passion 2 Unfaithful vẫn đáng xem với các tình tiết gây cấn và cảm xúc sâu sắc. Điểm yếu có thể là sự kỳ cục trong cách phát triển nhân vật hoặc cốt truyện không đủ sâu sắc, nhưng vẫn đáng để thưởng thức cho những người yêu thích thể loại phim tình cảm và tâm lý. Bạn có thể tìm và xem bộ phim với bản đầy đủ ngay trên YouTube.
Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.